Và một lần nữa chào mừng tất cả anh chị em cùng đến đây để cùng lắng nghe những cái lời chia sẻ của ông Paul về việc làm sao để chúng ta có thể đưa ra những cái sự lựa chọn tốt trong cuộc sống và qua đó có thể hoàn thành tốt hơn. Xin mời ông Paul. Yep. Xin chào. Xin chào. Thành Tốt Hơn. Yeah. That's all the Vietnamese I know. Đây là tất cả những gì tiếng Việt mà tôi biết. This is my third time to come to your country. Đây là lần thứ 3 mà tôi đã được đến đất nước của các bạn. I love Vietnam. Tôi yêu đất nước này. I love the people of Vietnam. Tôi yêu con người ở đây. Your friendliness. Sự thân thiện của các bạn. Your hospitality. Sự nhiệt tình của các bạn. Your desire to learn. Cái khao khát được học hỏi của các bạn. And grow. Và phát triển is inspiring to me. Thực sự đã truyền cảm hứng cho tôi rất nhiều. It's inspiring so much. I brought some more my friends. I told them you have to come to Vietnam. Các bạn truyền hứng cho tôi rất là nhiều. Chính vậy là tôi về Mỹ và tôi nói các bạn của tôi rằng là các anh phải đến xem đất nước Việt Nam xinh đẹp này. So it's such a blessing to be here this evening. Và thực sự là một ơn phước khi được ở đây ngày hôm nay. And I look forward to our time together. Và tôi mong muốn được trò chuyện nhiều hơn với các bạn ở phía trước. There's a few old friends who do know me. Có một vài người bạn cũ ở đây, những người đã biết tôi. But many of you are new friends, so I want to tell you a little bit about myself before we begin. Nhưng có một vài người bạn mới nên vì vậy là tôi muốn chia sẻ với các bạn về tôi trước khi chúng ta bắt đầu. So I'm from the United States, Atlanta, Georgia. Tôi đến từ thành phố là Atlanta, bang Georgia, Hoa Kỳ. And I lived there for over 20 years with my wife and my children. Và tôi đã sống ở đó khoảng tầm 20 năm với vợ và các con. Now, a question we get all the time is, how old are you? Câu hỏi tôi muốn đặt cho các bạn đó là các bạn bao nhiêu tuổi? I'm 55 years old. Tôi bao nhiêu tuổi thì tôi là 55 tuổi thôi. So I like to think I'm a young 55. Tôi muốn nghĩ rằng là tôi là một người 55 tuổi nhưng rất là trẻ. But I also know age is just a number. Nhưng mà thực sự tôi muốn chia sẻ đó là cái tuổi tác nó chỉ là con số mà thôi. In the United States, this is considered an old age. Ở Mỹ thì con số 5 năm thì được coi là đã là người lớn tuổi rồi. But I believe I have a young heart. Nhưng mà tôi tin tưởng rằng là tôi là một người có tấm lòng rất là trẻ. Yes, this is the blessing. Và đây là những điều ơn phước trong cuộc đời của tôi. These are my 4 children. Đây là 4 người con của tôi. This is my oldest daughter. This is Hannah. Đây là người con đầu của tôi, Hannah. She's 27 years old. Cô ấy 26 tuổi rồi. This is my son David. Đây là con của tôi, David. He's 26 years old. Cô ấy là 24 tuổi. My daughter Sarah. Và con gái của tôi, Sarah. She's 18 years old. Cô thì là 18 rồi. And my baby boy Jonathan. Và cậu bé của tôi, Jonathan. He's 16 years old. Cậu này đi 16 tuổi. This is my beautiful bride. Đây là cô dâu xinh đẹp của tôi. We've been married for 29 years. Chúng tôi đã kết hôn với nhau được 29 năm rồi. I surprised her for our 29th wedding anniversary by taking her to Paris. Tôi đã gây sự bất ngờ với cô ấy khi mà tôi dành lễ kỷ niệm 29 năm để đi đến nước Pháp, Paris. I knew it was a desire of her heart to go to Paris. Vì tôi biết rằng là cô ấy có một cái khát khao mãnh liệt được ghé thăm thủ đô Paris. So I wanted to surprise her and I took her there. Và tôi muốn tạo sự bất ngờ cho cô ấy, vì vậy là tôi đưa cô ấy đến đó. I've been working in corporate America for over 30 years. Tôi đã làm việc trong tập đoàn lớn trên thế giới khoảng tầm là 30 năm rồi. I started off with Procter & Gamble. I did 5 years in sales. Tôi đã làm việc với P&G khoảng tầm là 5 năm. And then I worked for a company called Boston Scientific. I sold medical devices. Và tôi cũng làm việc cho công ty khoa học ở Boston. Tôi làm việc để bán những thiết bị y tế. And for about the last 25 years I've been working at the Coca-Cola company. Và trong vòng 25 năm qua thì tôi làm việc cho công ty Coca-Cola ở Mỹ. I feel so blessed to work for a company that no matter where I go in the world, everybody's heard of Coca-Cola. Và tôi thực sự cảm giác được ban phước rất nhiều khi mà tôi làm việc cho công ty rất nổi tiếng, gọi là bất cứ nào tôi đi chỉ nhắc đến tên Coca-Cola mọi người biết là tôi nói về cái gì. And it's so great to see it everywhere here in Vietnam as well. Và thực sự tôi cũng rất là biết ơn vì tôi thấy rất là nhiều những hình ảnh của Coca-Cola ở đây. I've been very blessed in my life to have been able to write 10 different books.
Tôi rất là được ban ơn phước khi trong cuộc sống của tôi đã viết được 10 cuốn sách. And many people ask me about writing books. How do you write books? Và rất nhiều người đã hỏi tôi rằng là không biết là tôi đã viết sách như thế nào. And I tell first and foremost, I write for myself. Thì tôi có chia sẻ họ là đầu tiên thì là tôi viết sách này là cho bản thân tôi. These books speak to me. Những cái cuốn sách này là trò chuyện với chính bản thân tôi. And I write for my children so there's a legacy for them to read. Và tôi viết cho những người con của tôi như là một cái di sản để chúng có thể đọc. And then I want to share with others. Và tôi muốn chia sẻ với mọi người nữa. I make these books available on Amazon to sell. Tôi có bán những cuốn sách này ở trên Amazon. But I donate all the money, all the sales, all the profits to charity. I don't take any money. Nhưng mà tôi đã đóng góp tất cả những lợi nhuận của những cuốn sách này cho từ thiện. I have a great job with Coca-Cola. Tôi thực sự đã có một công việc rất tuyệt vời với Coca-Cola rồi. And I've been very blessed in my life. Và tôi thực sự được ban ơn phước rất là nhiều cho cuộc đời của tôi. And so I just want to share with others the blessings that I've had. Và tôi chỉ mong muốn được chia sẻ những cái ơn phước mà tôi đã có trong cuộc đời mà thôi. So we're here today to talk about choosing to finish well. Chúng ta ở đây để nói về một khái niệm, đó là lựa chọn để chúng ta để hoàn thành tốt. Now I'm going to give you the introduction and why I wrote this book and some of my reasoning behind the book. Và tôi sẽ chia sẻ với các bạn về vì sao tôi viết cuốn sách này và một số lý do ở sau đó. And then at the end, Mr. Mark is going to come up and he's going to explain how moving forward we're going to share, he and Mike as I leave are going to share more about the book as an opportunity. Và sau khi mà tôi chia sẻ thì bác Mark sẽ bước lên và tiếp tục chia sẻ về việc đó là làm sao chúng ta có thể cùng học hỏi cuốn sách này tốt hơn ở tương lai, khi mà thứ 5 tuần này thì tôi sẽ trở về Mỹ. So let's start at the beginning. Và hãy bắt đầu bằng một sự kiện. And the beginning for me was the end for somebody else. Cái khởi đầu của tôi đó là bắt đầu bằng cái sự kết thúc của một người. I was attending a funeral for a dear friend of mine. His mother had passed away. Tôi đã tham dự một cái đám tang của một người mẹ, người bạn. And this was about 7 years ago. Và khoảng 7 năm trước. And I was listening to the eulogies as people were talking about his mother. Her name was Anne. Yeah. Và tôi lắng nghe mọi người nói những cái lời cuối cùng chia sẻ về cuộc đời của một người phụ nữ này tên là Anne. There was a theme that played out from speaker to speaker as they spoke about Anne. Và có một cái câu chuyện mà họ cứ lặp đi lặp lại về người phụ nữ này khi mà họ nói về cuộc đời của cô ấy. Her youngest son said, "My mom finished well." Và cái người con gái trẻ của cô ấy nói rằng là mẹ của tôi đã hoàn thành tốt cuộc đời của mình. Her husband said, "My wife finished well." Và người chồng của cô ấy cũng nói rằng là vợ của tôi đã hoàn thành tốt cuộc hành trình. Her pastor said, "Anne finished well." Và người mục sư của cô ấy cũng nói rằng là Anne, cô gái này đã hoàn thành tốt chặng đường. And on it went through the eulogy, people talking about how this beautiful, wonderful lady, how she finished her life well. Và tiếp tục như vậy, rất nhiều người họ đều nói cùng một thông điệp, đó là người phụ nữ này đã hoàn thành hành trình của mình rất tốt. And those words stuck in my head. Và tất cả những điều này đã ghi lại trong đầu tôi. And it started me thinking. Và tôi bắt đầu suy nghĩ. And it wouldn't go away for a year. Finish well, finish well. Would I finish well? Và trong vòng một năm trời, câu hỏi của tôi là liệu finish well là gì? Hoàn thành tốt là gì? Hoàn thành tốt là gì? Và liệu rằng tôi có hoàn thành tốt được không? If that was my funeral, would my wife and children and friends say, "Yes, he finished well"? Và nếu rằng đó là đám tang của tôi, liệu vợ tôi, con tôi, bạn bè tôi có nói rằng là tôi đã hoàn thành chặng đường tốt hay không? And then I had an idea. Và sau đó tôi có một ý tưởng. And then I had an epiphany. Và sau đó tôi quyết định là hành động và theo cảm xúc. And I realized that finishing well is a choice. Và sau đó tôi nhận ra rằng đó là để mà hoàn thành tốt thì đó là một sự lựa chọn. My choices and my attitudes and my actions could determine whether or not I would finish well. Sự lựa chọn của tôi và những hành động của tôi sẽ trả lời câu hỏi đó là liệu tôi có thể hoàn thành tốt hay không. That finishing well was 100% within my control. Và hoàn thành tốt chặng đường này là hoàn toàn 100% nằm trong sự kiểm soát của tôi. So my heart's desire as we go through this presentation is that you will choose to finish well. Và cái tấm lòng của tôi đó là sau khi chúng ta cùng lắng nghe bài chia sẻ này thì các bạn cũng sẽ lựa chọn để các bạn có thể hoàn thành tốt trên chặng đường của mình. So I've already said I'm 55 years old. Và như tôi đã nói rằng tôi là 5 năm tuổi rồi. I've already lived more than half my life already. Tôi thực sự đã sống quá lửa cái cuộc đời của mình rồi.
And I had a mentor in my life. Tôi có một người cố vấn trong cuộc đời. And let me just stop on that point for a moment. Tôi sẽ dừng lại ở đây một chút. I believe we all need mentors in our life. Tôi tin tưởng rằng là tất cả chúng ta đều cần một người cố vấn trong cuộc đời. I see a lot of young people here this evening, Tôi đã gặp rất là nhiều các bạn trẻ ở đây hôm nay which encourages my heart. và điều này thực sự là khích lệ tôi rất nhiều. I also see some of the older generation, the wiser generation here this evening. Và tôi cũng đã thấy những người lớn tuổi ở đây. And I will tell you, we all need mentors in our life, no matter how old or young we are. Và tôi chia sẻ với bạn thực sự đó là tất cả chúng ta đều cần một người cố vấn, bất kể chúng ta là già hay là trẻ. If you don't have a mentor in your life, I would encourage you to find a mentor for your life. Và thực sự nếu bạn không có ai thực sự bạn coi là một người cố vấn thì hãy tìm kiếm một người như vậy để họ có thể đầu tư vào cuộc đời của bạn. Someone who you trust and can speak wisdom into your life. Những cái người mà bạn tin tưởng hoàn toàn và những người có thể gửi cho bạn sự khôn ngoan. Secondly, I would encourage you to have someone who's a peer, your same age, that can hold you accountable. Và điều thứ hai nữa là tôi mong muốn bạn tìm kiếm những người bạn chân thành và đáng tin cậy, những cái người bạn có thể tin cậy vào cùng chịu trách nhiệm với nhau. And finally, I would encourage you to find someone younger who you can mentor. Và hơn nữa tôi cũng mong bạn có thể tìm những ai trẻ hơn, những cái người mà đang cần giúp đỡ và qua đó bạn có thể cố vấn cho họ. Đó cũng có thể ba chiều. And as you move through life, you should always have those three: a mentor, peers, and someone who you're mentoring. Và trong suốt hành trình cuộc đời của bạn hãy luôn có ba người, đó là những người cố vấn lớn tuổi hơn bạn, những người bạn đồng trang lứa chân thành và những người mà bạn mong muốn đầu tư và nâng đỡ họ. So my mentor recommended that I read this book called Halftime. Và cái người cố vấn của tôi thì có gợi ý tôi đọc một cuốn sách gọi là Lựa Chọn đường. Because he knew I loved to read. Vì ông ấy biết rằng là tôi rất là thích đọc. I try to read 25 to 30 books every year. Tôi cố gắng đọc khoảng tầm 20 đến 30 cuốn sách mỗi năm. And as I read this book, it taught me many incredible principles. Và khi đọc cuốn sách này thì cuốn sách này đã cho tôi rất là nhiều ý tưởng tốt. And one of the things that it taught was how to move to a life of significance. Thì cuốn sách này đưa ra một khái niệm, đó là làm sao để đưa ra cuộc sống chúng ta thường chạy theo thành công, nhưng mà làm sao để có một cuộc sống có ý nghĩa. In other words, how would I spend the last half of my life? What would I be doing? Và cái khái niệm đưa ra đó là làm sao khi mà tôi quá chặng đường của cuộc đời rồi, tôi có thể sử dụng phần đời còn lại của tôi một cách ý nghĩa nhất. Was I going to be self-indulgent and try to have all the pleasures of retirement? Liệu rằng tôi sẽ trở thành một người vô cùng ích kỷ và sau đó là tận hưởng tất cả những cái thú vui của vật chất khi mà tôi nghỉ hưu? Or was I going to look for something more significant to do with my time, my talents, and my treasures? Hoặc là tôi sẽ tìm kiếm một điều gì đó ý nghĩa hơn để tôi sử dụng với thời gian, với ân tứ và với của cải của tôi. There was one big ask in the book. Và có một câu hỏi rất lớn ở trong cuốn sách này. It said, what is the one thing you're going to focus on in your life? One thing. Đó là nếu mà có một điều để bạn tập trung thì điều duy nhất đó sẽ là gì? And that really got me to thinking. Và điều này thực sự là khiến tôi suy nghĩ rất nhiều. I could think of hundreds of things that I was focusing on, but what was the one? Tôi có thể quan tâm đến rất nhiều điều, nhưng mà nếu mà chỉ quan tâm đến một điều thì điều đó sẽ là gì? What was most important? Điều gì là quan trọng nhất? What was most significant? Điều gì là có ý nghĩa nhất? What was most valuable? Cái điều gì là có giá trị nhất? And what was worthy of being the one thing? Và điều gì là điều có thực sự là đáng giá để mà tôi có thể coi đó là điều duy nhất mà tôi thấy là quan trọng. So as I thought about that one thing, I came up with 7 areas of my life that I needed to focus on. Và khi tôi đặt cái câu hỏi đó thì tôi nhận thấy rằng đó là tôi có 7 cái lĩnh vực trong cuộc sống mà tôi cần quan tâm và cẩn thận về nó. And all 7 of those areas would be driven by the one thing. Và tất cả 7 cái điều này thì sẽ dẫn tôi đến một cái điều lớn nhất trong cuộc đời. And these 7 areas of my life are true for everybody in this room. Và theo tôi thì 7 cái điều này thì cũng quan trọng với tất cả chúng ta, mỗi người ở đây. And you'll find that they're all linked together. Và chúng ta tìm thấy rằng là tất cả điều này thì đều liên kết với nhau. You can't focus on one area without it impacting and affecting another area. Bạn không thể tập trung hay bỏ lơ một cái lĩnh vực nào đó mà không ảnh hưởng đến các lĩnh vực khác. You have to focus on all 7 areas. Bạn cần tập trung vào tất cả những khu vực này. And they're all closely knit together. Và tất cả những cái này thì đều kết nối với nhau. So these are the 7 areas that as I thought that I came up with. I'm going to take you through each one of these. Và đây là những cái khu vực mà tôi nghĩ tới và tôi nghĩ rằng tôi cần phải quan tâm và chăm sóc nó. So I thought physically, this is your body. How are you going to maintain your body? Ví dụ đó là về cái thân thể của chúng ta, làm sao để chúng ta duy trì một thân thể. Relationally,
You know, how are you going to deal with all the people in your life? Về mối quan hệ, cách bạn ứng xử và giao tiếp với mọi người trong cuộc sống như thế nào. Economically, how are you going to manage the money that's been put in your possession? Về kinh tế chẳng hạn, bạn sẽ quản lý tất cả những cái vấn đề tiền bạc đến bạn như thế nào. Mentally, how do you view the circumstances that come at you in life? Về tính cách, về tâm lý, bạn sẽ nhìn các vấn đề trong cuộc sống như thế nào. Intellectually, what is your capacity to learn and use knowledge? Về trí tuệ thì sao? Cái khả năng học hỏi và sử dụng kiến thức của bạn như thế nào? Spiritually, what is your relationship with God? Về tâm linh, mối quan hệ của bạn với Chúa thì sao? And then emotionally, how am I going to react to others? Về cảm xúc, bạn sẽ phản ứng với mọi người như thế nào? So as I thought about these areas, I had the one word here, but then I thought, how can I break this down even further to make it simpler for me? I need it simple. Và khi mà tôi ghi tất cả này ra thì tôi muốn có một cái sự ngắn gọn để tôi thể nhớ tất cả điều này một cách dễ dàng nhất. Thì tôi làm điều đó như thế nào? And not only would it be simple for me to remember, but it would be simple for me to share with others. Thì tôi muốn tất cả điều này thì đều diễn giải một cách ngắn gọn nhất để qua đó tôi thể nhớ được và tôi thể chia sẻ với mọi người cũng thể nhớ được nữa. In the business world in America, we call this an elevator speech. Và ở Mỹ thì chúng tôi gọi cái cuộc nói chuyện như vậy gọi là cuộc nói chuyện thang máy, có nghĩa là làm sao để mọi người nhớ được nhanh nhất cái thông điệp của mình. In other words, this is something I can share with someone in 15 to 30 seconds. Có nghĩa là cái thông điệp nào mà tôi có thể dùng để chia sẻ với mọi người chỉ trong 15 đến 30 giây mà thôi. So I'll go through this quickly, then I'll read it slowly. Và tôi sẽ cùng các bạn tìm hiểu. So my elevator speech goes like this. Và đây bác sẽ nói nhanh cái này trong 15 đến 30 giây, mọi người thử đẩy ý xem. I want to be physically fit, relationally engaged, economically sound, mentally positive, intellectually curious, spiritually grounded, and emotionally sensitive. Ok. Điều tôi muốn đó là thân thể tôi được khỏe mạnh và vừa vặn. Về mối quan hệ tôi muốn có mối quan hệ gắn kết. Về tài chính tôi muốn có một mối quan hệ về tiền một cách vững chắc. Về tinh thần thì tôi muốn tinh thần của tôi luôn luôn là tích cực. Về trí tuệ tôi muốn luôn luôn là một người ham học hỏi. Về tâm linh thì tôi là một người có một nền tảng tâm linh vững chắc. Và về cuối cùng đó là cảm xúc, tôi muốn trở thành một người nhạy cảm với cảm xúc của mọi người. But this is, since I've written the book, this is something I think about every single day. Và sau khi tôi đọc cuốn sách của và đặt câu hỏi này thì tôi nghĩ về những điều này mỗi ngày. And let me tell you how this plays out in a day for me. Và tôi chia sẻ với bạn là một ngày của tôi bắt đầu như thế nào. So this morning I woke up at 5 a.m. Ví dụ như là sáng nay tôi thức dậy vào 5 giờ sáng. And the first thing I did was I worked on being spiritually grounded. Đầu tiên tôi làm việc với tâm linh. I had my Bible time. I'm a Christian. I had my Bible time. Tôi là một người tin tưởng vào Chúa, vậy là tôi có thời gian đọc Kinh Thánh. I had my prayer time. Tôi có thời gian cầu nguyện. And then I just worked on being physically fit. Và sau đó tôi chuyển đến khu vực về thân thể, làm sao tôi được khỏe mạnh. Now I know I don't look physically fit. Có thể các bạn thấy tôi không nhìn khỏe mạnh lắm đúng không? But I was working on it. Nhưng mà tôi đang làm việc và đang cải thiện. And so I ran for 36 minutes. Và hôm nay thì tôi chạy trong vòng 36 phút. And then I did some calisthenics. Và sau đó tôi thực hiện một vài động tác thể dục. And some walking. Và sau đó là cũng đi bộ nữa. In terms of being relationally engaged. Ví dụ như là làm sao để tôi có mối quan hệ vững chắc và gắn kết với mọi người. I'm doing that right now. Và đây là cách tôi đang làm đây. Tôi đang giao tiếp và cố gắng kết nối với mọi người. In terms of being mentally positive. Và để tôi luôn luôn có một cái tinh thần gọi là lạc quan. One of the things that drives me in my life is to encourage others. Một điều mà tôi đã làm rất thường xuyên đó là tôi khích lệ và động viên mọi người. So first thing this morning, I had one of my dear brothers who I knew was giving a speech. Ví dụ như là sáng nay thì bác Jeff đã chia sẻ đây một cái chương trình về điện ảnh. So I sent him a text message to tell him that he was going to do a great job and that I was praying for him. Thì tôi có nhắn tin cho ông Jeff rằng là ông sẽ thực hiện bài chia sẻ tuyệt vời và nói rằng là bác Paul cầu nguyện cho bác Jeff. In terms of being emotionally sensitive. Ví dụ như là về lĩnh vực cảm xúc, làm sao để tôi có được sự nhạy cảm. One of my team members is sick. He doesn't feel well. Thì một người trong đoàn của tôi, bác Steve, thì bác ấy bị ốm. So I've checked on him several times today, asked him, is there anything I can do for you? Can we get you anything? Và tôi gõ cửa phòng ông một vài lần trong ngày và nói rằng là ông có ổn hay không và liệu rằng tôi thể mua cái gì hay chăm sóc ông hay không.
And this night for intellectually curious, Ví dụ là về vấn đề trí tuệ, làm sao để tôi trở nên tò mò. I have a book that I'm reading this evening that I'll read this evening before I go to bed. Tôi thì luôn có một cuốn sách để tôi đọc mỗi tối trước khi tôi đi ngủ. You see, you have to consider your overall actions and your attitude as you go through each day. Thì các bạn cần phải luôn luôn xem xét mỗi hành động khi bạn thực hiện trong một ngày, để một ngày trôi qua bạn có ý thức về việc ngày đó trôi qua đã như thế nào. My key action should be to serve others. Về cái hành động chính trong ngày của tôi lên được hướng tới cái việc đó là tôi phục vụ mọi người. And my attitude should be one of humility. Và cái thái độ của tôi trong cuộc sống đó là cần có sự khiêm nhường. But I do want to be very clear that that's something I have to work on. I fail each day. I have failures. Nhưng mà tôi phải chia sẻ thực sự đó là đấy là mong muốn của tôi, nhưng mà tôi vẫn là con người, vì vậy là tôi vẫn thất bại trong các vấn đề này một vài lần trong một ngày. But it's the striving and the trying is what you want. You want to try to be better each day. Nhưng cái điều quan trọng nhất đó là bạn cố gắng để hướng tới điều đó. You see, if I can serve others and if I can do it with humility, các bạn có thấy đó là nếu mà tôi có thể phục vụ mọi người và tôi làm điều đó với một thái độ khiêm nhường, it can help fight the selfish and prideful nature that lives within me. Cái điều này thì có thể làm giảm bớt đi cái sự ích kỷ và sự kiêu ngạo đã có sẵn trong bản tính của tôi. And to do all of this, I have to have a foundation of intentionality. I have to be intentional about how I spend my time each day. Và để làm được tất cả việc này thì tôi cần có một sự chủ đích trong tất cả mọi việc tôi làm, để qua đó sự chủ đích này hướng tôi tới những cái điều mà tôi mong muốn. You have to be intentional every hour of every day, or else time will slip away. Các bạn cần phải có được sự chủ đích cách bạn sử dụng thời gian và hành động mỗi ngày, nếu không thì thời gian sẽ trôi đi một cách hoàn toàn vô ích. However, this is easier said than done. Thì thực sự cái điều này thì nói dễ hơn làm. When you think about the one thing, Khi bạn nghĩ về một điều, the one thing for me is serving God. điều duy nhất mà tôi thấy quan trọng nhất đó là phục vụ Chúa. Everything in my life beyond that has to be subordinate to serving God. Tất cả những cái điều khác trong cuộc sống thì đều phải dưới cái điều này, đó là tất cả điều khác đều phải dưới cái nhiệm vụ là tôi phải phục vụ Chúa. You see, if I focus on the one thing, Nếu tôi tập trung vào một điều it can help me in all 7 areas of my life. thì tất cả những cái điều này, nếu tôi phục vụ Chúa thì tất cả những cái khu vực khác trong cuộc sống. And if I focus on serving others with humility, Và nếu tôi tập trung cái việc đó là phục vụ mọi người với một tấm lòng khiêm nhường, I believe it will draw me closer to God. thì tôi tin rằng là những hành động đó sẽ giúp tôi tiến gần hơn với Chúa. So it's my thought in prayer Và đây là cái suy nghĩ và lời cầu nguyện của tôi. that you can find the one thing for your life Bạn có thể tìm được một điều trong cuộc đời của các bạn and determine how you'll focus your time, your talents, and your treasures on pursuing that one thing. và sau đó thì bạn sẽ một cách có chủ đích sử dụng thời gian, tiền bạc và tài năng của bạn để hướng tới một điều đó. You know, there's a saying that goes like this. Có một câu nói như thế này: 40 is the old age of youth, 40 thì là tuổi trẻ của tuổi già, and 50 is the youth of old age. 50 thì là tuổi trẻ của tuổi già. As I've talked to some of my mentors who 40 là tuổi già của tuổi trẻ và 50 là tuổi trẻ của tuổi già. As I've talked to some of my mentors who are in their 70s and 80s, Và khi mà tôi nói chuyện với những người cố vấn của tôi, những người 60, 70 tuổi, they tell me what a young man I am. thì họ nói tôi biết rằng là tôi còn trẻ con như thế nào. And they agree that 50 is the youth of old age. Thì họ đồng ý rằng đó là 50 tuổi thì vẫn là rất là trẻ so với những người già. 27,759. Con số 27.759. Anybody have a guess what that is? Các bạn có biết là con số này đại diện cho điều gì hay không? The days for one man live. Give him a round of applause. Yes, yeah. Okay. Translate that. Ok, có nghĩa là con số này chính là số ngày mà trung bình một người sẽ sống trong cuộc đời. That's right. That's the average number of days that a man in America has to live. Đây là con số trung bình mà một người đàn ông Mỹ sẽ sống trong một cuộc đời. In the United States, life expectancy for a man is 76 years. Ở Mỹ thì phần lớn mọi người sẽ hy vọng rằng là trung bình của người đàn ông sẽ là 76 tuổi. But like I said, age is just a number. Nhưng mà tôi đã chia sẻ được rằng là cái tuổi con số nó chỉ là con số mà thôi. As I stand here before you today, Khi mà tôi đứng đây với các bạn ngày hôm nay, I've already lived about 20,000 days. thực sự là tôi đã sống 20.000 ngày rồi. That means I've only got about 8,000 left. Thì thực sự nghĩa là tôi chỉ còn lại 8.000 ngày trong cuộc đời mà thôi. Now I can look at that number and go, oh no. Tôi có thể nhìn vào con số này tôi nói ôi tại sao tôi còn ít thế? Or I can look at that number and go,
what am I going to do with that time? Hoặc là tôi nhìn vào nó và tôi bắt đầu đặt câu hỏi, đó là tôi sẽ làm gì với những ngày còn lại này? How can I make the most of each day that I have left on this earth? Những cái gì tôi có thể làm để có thể tạo ra sự hiệu quả ý nghĩa nhất cho mỗi một ngày mà tôi còn lại trên cuộc đời này. And that's why I'm so encouraged by all the young people here today. Và chính vì vậy đó là tôi được khích lệ rất nhiều bởi những người trẻ đang ở đây ngày hôm nay. You have a long runway of life ahead of you. Các bạn có một chặng đường dài phía trước cuộc đời các bạn. How will you choose to use that time? Cách bạn sẽ sử dụng cái thời gian ở phía trước của bạn như thế nào? My bride, I call my wife my bride. Tôi thường gọi vợ tôi là cô dâu mới, tại vì các bác ấy yêu vợ mỗi ngày. My bride and I have a saying in our family that we've learned. Vợ chồng tôi thì có một câu nói chúng tôi hay thường nói trong gia đình như thế này. We say, don't wish it away. Don't waste it, right? No, don't wish, like making a wish. Don't wish time away. Ok, có nghĩa là đừng có mong chờ là thời gian sẽ trôi đi nhanh chóng. And let me tell you how that works when you're a parent. Tôi sẽ chia sẻ với bạn điều này ý nghĩa như thế nào khi bạn là cha mẹ. You may be taking your child to football practice. Ví dụ như là bạn cần phải đưa con trai của bạn đến buổi tập đá bóng chẳng hạn. And it's a long commute, especially in Ho Chi Minh City traffic. Và nó sẽ là một chặng đường dài, giả sử như ở Hồ Chí Minh chẳng hạn. And you might say something like this. Và bạn rất là bận rộn, bạn sẽ nói như thế này. I wish football season would be over so I don't have to do this. Bạn sẽ nói rằng là tôi hy vọng rằng cái mùa bóng này sẽ kết thúc nhanh chóng, vì vậy là tôi không phải mất thời gian đưa con tôi đi đá bóng nữa. You might be at work. Có thể hiệu quả cái cách đó. And having a difficult day. Có thể bạn đang ở công việc và bạn có một ngày rất là khó khăn. I wish this day would end. Thì bạn nói rằng tôi hy vọng rằng ngày hôm nay sẽ kết thúc nhanh. Too much time is spent wishing our time away. Có quá nhiều thời gian đã dành cho cái việc đó là ước thời gian trôi nhanh và mất đi. You need to embrace the moments and be in the moment when you're there. Các bạn cần phải trân trọng những cái giờ phút mà bạn có và phải ở đó lúc bạn đang ở đó. Especially Một cách đặc biệt in those relationships trong cái mối quan hệ that matter. thì điều này là vô cùng quan trọng. Bạn phải ở nơi đó khi bạn ở đó với mọi người. Your family and your friends. Về gia đình và bạn bè, Never wish that time away. đừng bao giờ ước rằng cái thời gian đó sẽ trôi đi và lãng phí. My son Jonathan, that you saw, my baby boy, Các bạn có thấy cậu bé của tôi 16 tuổi, Jonathan, he plays American football. cậu ấy chơi bóng đá Mỹ. To get him to football practice Để mà đưa cậu ấy đến cái buổi tập đá bóng is a 45-minute drive. mất 45 phút. So that means 45 minutes there, 45 minutes back. Có nghĩa là mất 45 phút để đưa đi, 45 phút để đưa về. I used to wish that time away. Tôi thường lúc đó phàn nàn làm sao để thời gian đó nó trôi qua thật nhanh. I wish football was over. Tôi đã có lúc là nghĩ rằng là mong sao cái mùa bóng nó kết thúc nhanh để mình không phải đưa nó đi tốn thời gian nữa. The way I look at it now is Nhưng bây giờ tôi nhìn mọi việc khác đi. I have 45 minutes with my son to practice. Tôi có 45 phút để trò chuyện với con trai tôi khi mà tôi đưa nó đi. I can pour into his life and speak to him and encourage him. Tôi có thể trò chuyện và có thể đầu tư vào con trai của tôi, qua đó nâng đỡ cậu. And I have 45 minutes coming home to do the same thing. Và tôi cũng có 45 phút để làm công việc tương tự khi tôi về nhà. It's not a wasted time. Đó không phải là thời gian mà tôi lãng phí. It's a blessed time. Đó là thời gian mà tôi được ban phước với con trai của mình. The difference is my attitude. Cái sự khác biệt đó chính là cái thái độ mà tôi có. I choose to spend that time wisely. Tôi lựa chọn để dành khoảng thời gian đó một cách khôn ngoan. So I'm going to read you a number of statements, and I would hope you would take these statements into your heart and consider them. Tôi sẽ chia sẻ một vài những câu trích dẫn và tôi hy vọng rằng bạn sẽ nhận lấy câu trích dẫn này ở trong cái tấm lòng của mình. See, even though I only have about 8,000 days left, these are the statements that I want to define my life. Mặc dù tôi chỉ có tầm 8.000 ngày để sống cuộc đời nữa thôi, nhưng mà đây là những cái lời khích lệ và những lời mà tôi muốn sống mỗi ngày. Number one, Điều đầu tiên, I choose to believe that my best days are ahead of me. tôi tin tưởng rằng những ngày tốt đẹp nhất của tôi vẫn đang ở phía trước. Number two, Điều thứ hai, I choose to believe that there's much more for me to learn. tôi luôn luôn tin tưởng rằng có quá nhiều điều phía trước mà tôi có thể học hỏi. Number three, Điều thứ ba, I choose to believe there's much more that I can teach and share with others. có quá nhiều điều mà tôi có thể dạy và chia sẻ với mọi người. Number four, Điều thứ tư, I choose to believe there are more people that I can serve. tôi tin tưởng rằng là có rất nhiều con người mà tôi có thể phục vụ. Number five, Điều thứ năm, I choose to have a positive outlook on the future. tôi lựa chọn để có một góc nhìn tích cực và lạc quan về tương lai.
Number 6. Điều thứ 6, I choose to believe my time, talents, and treasures can positively impact others. tôi tin tưởng một cách mạnh mẽ rằng thời gian, năng lực và những cái tài nguyên mà tôi có thể gây ra những tác động tích cực tới mọi người ở tương lai. Number 7. Điều thứ 7, I choose to believe I can be a person of positive influence until the day I die. tôi lựa chọn và tôi tin tưởng rằng tôi có thể trở thành một người có ảnh hưởng tích cực cho đến cái giây phút cuối cùng cuộc đời. Now, if you sit back and do nothing, Nếu bạn ngồi xuống nằm nghỉ và không làm gì cả, guess what? các bạn đoán được cái gì không? You just made a choice. Đó là lựa chọn của các bạn. You see, to choose not to choose is to choose. Trong tiếng Anh có một câu nói đó là dù bạn lựa chọn hay không lựa chọn thì đó vẫn là sự lựa chọn. I hope that you will start to reflect on your life. Và tôi hy vọng rằng các bạn có thể nhìn lại cuộc sống của mình. Choose to read a book like Halftime. Hãy lựa chọn đọc những cuốn sách như cuốn sách Một Nửa Chặng Đường. As for me, Với tôi, I choose not to go gentle into that good night. và tôi I choose not to go gentle. It's a famous poem in English. Can you explain that? I choose not to go gentle. In other words, I'm going to rage again. I'm not going to go into the night gently. I want to go and seize each day. Ok. Có nghĩa là có câu nói là tôi lựa chọn để mà hướng về cuộc sống với một cái góc nhìn tích cực và hào hứng. You see, life is all about choices. Theo tôi thì cuộc sống đó là hoàn toàn về sự lựa chọn. You know, when you think about it, you make hundreds of choices each day. Tất cả chúng ta thì đều đưa ra hàng trăm sự lựa chọn mỗi ngày. And I'll be the first one to tell you there were many choices that you did not make in life. Và tôi đã chia sẻ đó là với các bạn rằng là có rất nhiều sự lựa chọn mà các bạn đã không thực hiện mỗi ngày. Here's some easy choices. I don't even know you, and I know you did not get to make these choices. Ví dụ như này, tôi không biết các bạn nhưng tôi biết rằng các bạn đã thực hiện những lựa chọn như sau. You didn't get to choose who your parents would be. Có nghĩa các bạn không lựa chọn như sau, gọi là các bạn không lựa chọn về bố mẹ của các bạn có thể là gì, or your brothers or sisters. hoặc các bạn không thể lựa chọn anh trai hay em trai của mình. As a child, you didn't get to choose the environment that you would grow up in. Ví dụ như là một cậu bé thì bạn không có quyền lựa chọn cái nơi mà bạn sẽ sinh ra và lớn lên. You didn't get to choose your blood type. Bạn không thể lựa chọn mẫu máu của mình. You didn't choose how high the mountains would be. Bạn không thể lựa chọn là cái núi cao như thế nào, Or how deep the ocean would be. hoặc là đại dương thì sâu như thế nào, Or if there would be stars in the sky. hoặc có bao nhiêu vì sao trên bầu trời. And you certainly don't get to choose how other people are going to react. Và một điều vô cùng quan trọng đó là bạn không thể lựa chọn cái cách mà mọi người sẽ phản ứng với bạn. And of course, there's many things that you don't get to choose. Và thực sự là rất nhiều điều bạn không thể đưa ra sự lựa chọn. But I would suggest to you that there are hundreds and hundreds and hundreds of things you do get to choose. Nhưng mà thực sự tôi có thể chia sẻ với bạn rằng có rất nhiều hàng trăm điều mà bạn có thể đưa ra sự lựa chọn cho chính bản thân mình. I had a good friend of mine at work. Tôi có một người bạn tốt ở trong công việc. He went to bed one night. Cậu ấy đi ngủ trong một đêm. He woke up the next morning paralyzed from the waist down. Cậu ấy thức dậy và sau đó bị liệt từ phía thắt lưng xuống. He had ruptured a disc in his back. Cậu ấy bị một cái chấn thương ở trong cái đĩa đệm. And that was 6 years ago. Và đấy là 6 năm trước. And I will tell you, he was one of the most joyful and happy people I've ever met. Và tôi muốn chia sẻ với bạn rằng đó là một người đàn ông vui vẻ và nhiệt tình nhất mà tôi từng biết. He didn't choose to be paralyzed, Cậu ấy không lựa chọn để bị liệt, but he did choose to have a positive attitude. nhưng mà cậu có thể lựa chọn rằng là trong cái hoàn cảnh đó cậu ấy có tích cực lạc quan được hay không. He doesn't focus on what he can't do. Cậu ấy không lựa chọn và tập trung vào cái việc cậu ấy không thể làm. He focuses on what he can do. Cậu ấy tập trung vào những việc cậu ấy có thể làm. It's a choice. Và đó là sự lựa chọn. You see the theme here? Các bạn có thấy cái hành trình của chúng ta ở đây không ạ? It's about choosing. Đó là về lựa chọn. There's going to be many circumstances that are going to come at you in life. Có rất nhiều những cái tình huống khó khăn sẽ đến với bạn trong cuộc sống. And you're going to have to choose how you're going to react to those circumstances. Và bạn sẽ là người đưa ra cái sự lựa chọn, đó là cách mà bạn sẽ phản ứng với những cái sự kiện và hành động đó. You know, I know, here's things that I know you chose today. Đây là một vài điều mà tôi biết rằng bạn đã lựa chọn ngày hôm nay. What time I'm going to get up? Bạn dậy lúc nào? Am I going to answer this phone call or not? Bạn có trả lời điện thoại hay không? You chose what you ate. Bạn lựa chọn ăn món gì? You chose where you sat. Bạn chọn nơi bạn ngồi. You chose whether you were going to encourage someone or not. Bạn có lựa chọn cái việc đó là bạn lựa chọn cái việc là bạn khích lệ động viên hay không?
You choose what you're going to look at on your phone. Bạn có thể lựa chọn cái cách mà bạn sẽ cài đặt cái màn hình điện thoại. You think about it. You make hundreds and hundreds and hundreds of choices each day. Hãy suy nghĩ điều đó, có nghĩa là các bạn đưa ra hàng trăm sự lựa chọn mỗi ngày. But here's the question. Nhưng đây là câu hỏi. How many of those choices are just routine? You just go through the motions. Có bao nhiêu sự lựa chọn đó, đó chỉ là một cái thói quen, bạn làm nhưng bạn không nghĩ. How many of your choices are intentional and thoughtful? Có bao nhiêu sự lựa chọn ở đây là có chủ đích, đó là suy nghĩ sâu sắc và có hiệu quả. See, I would encourage you to make more of your choices intentional and thoughtful. Và tôi mong muốn khuyến khích bạn đó là hãy đưa ra thêm những quyết định có chủ đích và hiệu quả. I would encourage you to make positive choices in your life each and every day. Tôi thách thức các bạn đó là hãy đưa ra những sự lựa chọn tích cực mỗi ngày trong cuộc sống. Remember, it's your choice and the accountability begins and ends with you. Có nghĩa là cái sự lựa chọn của bạn thì sẽ kèm theo những cái trách nhiệm và những cái thành quả ở trong đó. I would hope that you would not let the obstacles of life get in your way. Và tôi hy vọng rằng các bạn không để những cái trở ngại trong cuộc sống là dừng bạn lại. That you wouldn't let people or places or position get in your way. Có nghĩa là bạn không để cho mọi người, để cho những cái hoàn cảnh hay là những cái trường hợp khó khăn dừng bạn lại. The sooner you believe that you can make choices in your life, the sooner you'll be making intentional, positive choices in your life. Khi mà bạn hiểu được rằng đó là bạn là người hoàn toàn có quyền chủ động để đưa ra những cái quyền lựa chọn cho cuộc sống của bạn, thì bạn sẽ sống một cuộc sống đưa ra nhiều hơn những sự lựa chọn có chủ đích. Shakespeare says this in his play Hamlet. Đại văn hào Shakespeare thì ông có nói một điều như này ở trong sách Hamlet. This above all else, to your own self be true. Ông nói rằng là trên tất cả hãy để bạn trở thành chính bạn. You have to be honest with yourself. Bạn cần thành thật với chính bản thân mình. Never lie to yourself. Đừng bao giờ tự lừa dối bản thân mình. You have to be honest about what's going on in your life. Bạn cần thành thật với những điều đang xảy ra trong cuộc sống của bạn. Your motives. Về cái động lực của bạn. Your actions. Hành động. And your thoughts. Suy nghĩ. You have to look deep within yourself and decide. Bạn cần nhìn vào sâu bên trong của chính mình và ra quyết định. Are you going to change? Liệu bạn có thay đổi hay không? Are you going to make positive choices? Liệu bạn có đưa ra những sự lựa chọn tích cực hay không? The challenge is for you. Và đây là thách thức của tôi dành cho bạn. You have to choose to finish well. Các bạn cần lựa chọn để hoàn thành tốt hơn. Am I going to be physically fit? Câu hỏi đặt ra đó là liệu cơ thể tôi có khỏe mạnh hay không? You know, am I going to take care of my body so I can be used much better through all of my life? Liệu tôi có lựa chọn có một cơ thể khỏe mạnh, vừa vặn, dẻo dai và qua đó tôi có thể làm được tất cả mọi điều mà một cách hiệu quả trong cuộc sống hay không? Am I going to be relationally engaged and really try to help other people in my life? Liệu tôi có phải là một người có mối quan hệ gắn kết với mọi người và qua đó tôi thể giúp đỡ nhiều người hơn hay không? Am I going to be economically sound? Liệu kinh tế của tôi có vững chắc hay không? Or mentally positive? Hoặc là cái tinh thần của tôi có tích cực hay không? Or intellectually curious? Hoặc là cái trí tuệ của tôi có phải là một trí tuệ mà tò mò muốn học hỏi hay không? Or spiritually grounded? Hoặc là cái tâm linh của tôi có phải là một tâm linh có một nền tảng đức tin vững chắc hay không? And emotionally sensitive? Và hơn nữa đó là cái cảm xúc của tôi có phải là một cảm xúc nhạy cảm với mọi người hay không? Here's what I believe about the people of Vietnam. Đây là điều mà tôi tin tưởng về những người ở Việt Nam. Your best days are ahead of you. Có nghĩa là những ngày tốt đẹp nhất của bạn đang ở phía trước. There's more for you to learn. Có quá nhiều điều phía trước để bạn có thể học hỏi. There's more that you can teach and share with others. Có quá nhiều điều bạn có thể dạy dỗ, hướng dẫn và chia sẻ với mọi người. There are more people that you can serve. Có quá nhiều người bạn có thể phục vụ. You can have a positive outlook. Và bạn có thể có một góc nhìn tích cực về tương lai. You can have a positive impact. Bạn có thể có những tác động tích cực vào tương lai. And you can be a positive influence. Và chắc chắn là bạn có thể trở thành một người ảnh hưởng tích cực đến mọi người. You just have to choose. Điều quan trọng nhất đó là bạn cần phải đưa ra sự lựa chọn. Thank you very much. Cảm ơn tất cả rất nhiều.